ngay giờ phút ở đây thì đương kim chủ tịch Trung Kiên cùng cô dâu Thanh Biển cũng đã trở về với đài Đăng Quang, được ban tổ chức chương trình chúng tôi dành một vị trí ưu ái, vị trí tuyệt vời nhất dành tặng cho đài gia đình. Và ngay giờ phút ở đây những vị cấp cao nhất đứng ra tổ chức đại lễ viên quý cho đêm bật trẻ về phía gia đình họ nhà gái chúng tôi có bố cả Văn Tiện cùng mẹ Lò Thị Nơi sống tại bản Hồi Hào, xã Mường Bú sẽ thông ra cùng bên gia đình họ nhà trai các ông Lò Văn An cùng bà Vì Thị Hỏi đến từ bản Nà Nhung, xã Phiêng Văn, huyện Mai Sơn, thành phố Sơn La cùng trở về với sân khấu đế đài Đăng Quang tình yêu cùng hai con ngày hôm nay. Xin chào kính mời đến toàn thể quý vị vang lên một tràng pháo tay thật lớn thân nồng nhiệt chào mừng trên đài gia đình chúng tôi đâu quý vị ơi. Số hạnh phúc đã cập bến tại bản Hoài Hào rồi thì xin chào kính mời đại diện cặp bên gia đình họ nhà trai của bố Lò Văn An cùng mẹ Vì Thị Hơi sẽ trở về với sân khấu đế đài Đăng Quang tình yêu cùng hai con ngày hôm nay. Xin chào và kính mời. Vâng, xin chào kính mời phái đoàn đại diện bên gia đình họ nhà trai đến từ bản Nà Nhung, xã Phiêng Văn, huyện Mai Sơn. Xin chào và kính mời. Dạ vâng, kính thưa quý vị, anh chị trân trọng và kính mến, và đây hiện diện tại đế đài Đăng Quang tình yêu của đài gia đình chúng tôi trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Cho phép anh em những ngày làm chương trình xin được giới thiệu về đời dày gia của hai bên gia đình. Về phía tay trái của cô dâu Thanh Biển là ông cả Văn Tiền cùng mẹ Lò Thị Nơi sẽ thông ra cùng bên gia đình họ nhà trai có bố Lò Văn An cùng mẹ Thị Hỏi, nhưng ngày hôm nay bố đang bận một chút công việc thì xin chồng kính mời cũng có anh đại diện của bên gia đình họ nhà trai thay cho bố Lò Văn An rồi. Thì ngay từ phút ở đây xin chồng kính mời nhà trung tâm tổ chức sự kiện nhà dạ và Kiếm Thiên sẽ trở về với những âm thanh ánh sáng để chuẩn bị làm đến ra mắt cho đôi bạn trẻ. Với người ta vẫn thường nói rằng muôn lời chào thì cao hơn mâm cỗ. Đúng không quý vị ơi? Cả đài gia đình chúng ta cùng cô dâu và chú rể sẽ cùng nghiêng mình cúi đầu chào với sự hiện diện của toàn thể quý vị khách quý ngày hôm nay đã có tiếp chút thời gian và ngọc đã không còn ngày đường xá xa xôi đến đây dành tặng cho cô dâu chú rể với những lời chúc tốt đẹp nhất trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. 3, 2, 1 xin mời mọi người một trong tay lớn quý vị ơi. Dạ vâng, kính thưa toàn thể quý vị khách quý thân mến, mà lời chào thì đài gia đình hai bên gia đình của cô dâu và chú rể cũng đã dành cho quý vị tại sân khấu tình yêu tôi. Mà đúng là hoa thời thì đời người sẽ hạnh phúc chính là đám cưới của đôi ta để cho cánh chim bay tháp ngân hà và cho đôi bạn trẻ trở về với tổ ấm và có thời gian tìm hiểu và yêu nhau. Thì ngày hôm nay đôi bạn trẻ đã chính thức đi tới hôn nhân. Mà còn thật là em như hoa nở trên cành, anh như con bướm trắng lượn quanh vườn đào. Và mần hỏi thì đào cũng xin thưa, vườn hồng của núi nhưng chưa có ai vào, để rồi cao xanh được quyện với trầu vàng. Ai cũng biết là nàng lấy anh, để rồi cầu trầu vàng được quyện với câu xanh. Ai cũng biết là anh lấy nàng. Với sự đồng ý của chính quyền hai địa phương huyện Mai Sơn, huyện Mường La và sự đồng thuận của hai bên gia đình và tình yêu xuất phát từ trái tim đôi bạn trẻ, hôm nay hai bên gia đình đã chọn ngày lành tháng tốt, chọn khoảnh khắc này, chọn giây phút cho đại để tổ chức lễ vô quy cho đôi bạn trẻ. Và cho phép tôi MC Phượng Hồng cùng trung tâm tổ chức sự kiện nhà dạ Kiếm Thiên đến từ bản Đà Tên, xã Bầu 10B, huyện Thuận Châu, thành phố Sơn La xin trịnh trọng tuyên bố tờ hồng thắm lượng từ đây đại lễ vô quy của cô dâu Thanh Biển danh diện của chủ tịch Trung Kiên Thanh Biển xin chính thức được bắt đầu. Mọi người một tràng pháo tay lớn nha quý vị ơi. Vâng, kính thưa quý vị, các quý thân mến, vừa rồi là màn pháo xoáy rất là tuyệt vời khai mạc tại đại lễ của đôi bạn trẻ Thanh Biển với Trung Kiên. Dạ vâng, kính thưa quý vị, anh chị sẽ chồng và kính mến, lấy chồng thì không chỉ có tiền chồng, còn chắc cả mẹ, còn ông, còn bà. Và ngay tập phút ở đây những lời dặn dò của đôi bạn trẻ và đi về từ đại diện của bên gia đình họ nhà gái có bố cả Văn Tiền đã có lời chuyên lời dặn dò cho đôi bạn trẻ. Đây là cảm ơn đến toàn thể quý vị, anh chị sẽ chồng và kính mến. Xin được chồng kính mời quý vị sẽ cùng hướng về phía sân khấu để hai bên gia đình chúng tôi làm lễ chào dâu nhận gì để cho hai họ biết nhau và nhận người. Xin được chồng kính mời ông cả Văn Tiền sẽ có lời chuyên phát biểu. Đây là cảm ơn ạ. Dạ vâng, ngày hôm nay cũng rất là vinh dự cho MC Phượng Hồng thì ông Văn Tiền ngày hôm nay cũng
đã bận túc trực từ tối hôm qua đến tận sáng trưa ngày hôm nay để có mâm tiệc mâm cơm dành tặng cho đại gia đình chúng ta trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Thì rất là vinh dự cho anh em những người làm chương trình được trở về và được cây cầu lim đối nhịp cầu duyên cho đôi bạn trẻ thì sẽ có đôi đời thay cho đại diện cho hai bên gia đình chúng ta trong buổi sáng trưa trọng đại ngày hôm nay. Và MC Phượng Hồng cũng là đại diện của hai bên gia đình đến từ và xã Phiêng Phan cũng là xã Mông Bú đều là người con của dân tộc Thái Đất Tên. Thì Phượng Hồng cũng là xin được có đời lời tức là chiếc là cha xuân lại và mẹ bên đồng Hoàng Trường tôi làm cái này muôn mức làm chờ mới đi cái này muôn mức làm chờ léo mắt cái thằng quang mà đổi phổ mía trên thường khay cả các sáu đồng hai nhắc quét cả thường điều cái nhất tốt giải ải cứ tốt xếp ép cả hàng sáu đô la các bạn bên phuộc em hết số cần thiết hơn là rào trên thì các ải ép ải tiền ép lời cái nước bót giòn $2 khách hàng nhắc bách nào cần trên này chiếc là $2 hồ hằn khăn manh mặc cần xuất chùa và đây nước chiếc là các đại phú ép già đồ bờ phở nhớ của trời thế sao cái bót giòn là đồ bờ bên đồ bờ bàn bờ khăn là xã mái sơn hâu trên là tăng xả ma những cái chiếc ở tăng ải ép bờ mẹp bên đồng và tầng đã được và lắc mức chầm đố lại bản lại mương cái đấy mới ỉn mắm muôn nước thấy năm nửa xử lý bùn thuộc kiềng mới ỉn mắm muôn mắm tủm mắm bua mắm bó lụt sòn làn của bà mở trên đồ làn của cho mi sầm xưa chiếc là bờ mẹp bên đồng hâu bản khuống hâu và gào hắn khăn manh dây kín phát tay mà khưn bị hải bác xìa bia lìn tuần này chiếc hào sáu phái chu hơn mới đi biết cười biết bơ họ lại buôn tay lắc áo chào món trên bờ mẹp bên đồng hâu ao cắn tô mưa khẩn tưới bờ mẹp đi đâu Vâng, xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Vâng, kính thưa hồi hương trân trọng và kính mến. Và đôi bạn trẻ của ta cũng đã nhận được nhớ đời dần dò từ đại gia đình với những món quà thân thương nhất và một nét văn hóa rất tuyệt vời. Khi con gái về nhà chồng thì sẽ có những món quà để làm xính lễ dành tặng cho cô dâu và chú rể. Thì ngay giờ phút ở đây xin trân trọng kính mời ông Cà Văn Tiền cùng mẹ Thỏ Lò Thị Nơi sẽ có món quà thân thương nhất để dành tặng cho con gái của mình về nhà chồng. Xin trân trọng kính mời nhà quay phim, nhà nhiếp ảnh sẽ ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời nhất trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời. Chiếc thuyền lạch của mẹ bên ông Hân Sương ăn ba giống như những khắc hạ sọt còn sự tách vàng còn phát tách khứ nét khái ý trường khổng tên nát đồ lạ đồ giải chờ ải im mây hay nì mít trường khổng hoặc đồ lạ của ba tác ải nơi ải tiền của yếm nơi của những mít trường khổng khá bông hở sống luôn của ba điều trên khai của những sống mấy yếm nơi nét ở trường bông hở tác đồ tác làn khóc của ba. Vâng ạ, xin trân trọng kính mời đại diện của hai bên gia đình. Vâng ạ, ngay giờ phút này đây xin trân trọng kính mời gia đình dì Nga Tươi sẽ trở về với sân khấu để tặng món quà dành cho hai cháu. Xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, xin trân trọng kính mời dì Nga Tươi sẽ trở về với sân khấu tình yêu để tặng món quà dành cho hai cháu. Xin trân trọng và kính mời. Có thể hơn có món quà thân thương nhất để dành tặng cho hai cháu thì chúc cho hai cháu dồi dào sức khỏe, luôn luôn yêu thương gắn bó nhau đến hết cả cuộc đời. Xin trân trọng và kính mời. Xin trân trọng kính mời quý vị sẽ vang lên những tràng pháo tay thật lớn để cho ngày hôm nay những hạnh phúc của đôi bạn trẻ được trăm năm tình nghĩa vợ chồng dù nước có chảy đã có mòn tình vợ chồng sẽ không bao giờ đổi thay. Vang lên một tràng pháo tay thật lớn đi ạ quý vị ơi. Sau khi đã nhận được món quà thì xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể cùng hai bên gia đình sẽ bắt tay cảm ơn đối với những món quà tuy nhỏ nhưng mang giá trị vô cùng to lớn. Với xin trân trọng kính mời gia đình cậu Thảo Dũng sẽ cùng trở về với sân khấu tiếp tục tặng những món quà dành cho hai cháu. Xin trân trọng kính mời và trân trọng kính mời. Và cũng xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Ngọc Hà sẽ cùng trở về với sân khấu tình yêu để tặng món quà dành cho hai cháu ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời.
rất là tuyệt vời. Thì xin chào quý mời đương kim chú tỷ Trung Kiên cùng cô dâu Thanh Biển sẽ nổi những nụ cười tươi thắm nhất với những món quà ngày hôm nay đã gửi đến hai em tạo một nền bóng vững chắc cho một tình yêu trung thủy và dài lâu. Kính thưa quý vị trân trọng và kính mến, ngày xưa thì cha mẹ khó khăn, tình thương cho ruộng, cho đất, cho trâu, và ngày nay xã hội phát triển rồi thì cha thì mẹ thì ông thì bà cũng có món quà giá trị với những món quà rất là tuyệt vời để dành tặng cho cô dâu và chú rể, tạo một nền bóng vững chắc cho một tình yêu rất là tuyệt vời. Vâng, xin cảm ơn đến gia đình cậu Thảo Dũng cùng gia đình ông bà Ngọc Hà rất là nhiều. Xin trân trọng và kính mời. Năm ta tông năm tình mò ai cùng bên mưa phù bay số hương phù ai em nông mi lù những liêu ai em mò những là vang những nhớ hà phù dệt hương em dệt xưa dệt mòn xinh xa cánh trường khao khao lùng khao ta hở lù nhìn bay hướng xưa lại là trường lại không khăn tên bia ai nóng bao sẵn lắm áo ai êm sẵn ai bao hồng sẵn tay trao mau bên bao sao bao rằng cần cùng lòng rằng ai dệt khổ dệt chết. Vâng, rất là tuyệt vời những khoảnh khắc xúc động nhất ngày hôm nay đang diễn ra tại sân khấu tình yêu của đài gia đình chúng tôi. Vâng, thay lời cho cô dâu và chú rể xin chân thành cảm ơn đến gia đình cậu Thảo Dũng cùng gia đình ông bà Ngọc Hà rất là nhiều, và những món quà giá trị có đã dành tặng rồi. Tiếp tục những món quà giá trị ngày hôm nay, xin trân trọng kính mời với những bông hoa đầu tiên với những hoa tờ polymer rất là tuyệt vời dành tặng cho các em các cháu ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời gia đình cậu Biên Sơn, xin trân trọng kính mời gia đình em Văn Nguyên, xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Khải Phương, xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Hoa Đình sẽ trở về với sân khấu ngày hôm nay tặng những bông hoa rất là tuyệt vời mang màu xanh đỏ tím vàng mang giá trị rất là tuyệt vời. Xin trân trọng và kính mời. Xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Hoa Đình sẽ trở về với sân khấu. Gia đình ông bà Khải Phương, gia đình em Văn Nguyên, gia đình cậu Biên Sơn xin trân trọng và kính mời. Vâng, sau khi đến tặng những món quà thì gia đình chúng ta sẽ cùng ở đài với sân khấu để tặng những bức hình ghi lại những bức hình tuyệt vời trong buổi lễ tặng quà ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời. Xin cảm ơn đến đài gia đình chúng ta rất là nhiều và liên tục đến từ những món quà rất là tuyệt vời. Xin trân trọng kính mời gia đình cậu Khánh Du, xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Khải Trương, gia đình ông bà Cường Han, gia đình cô chú Chí Biên sẽ trở về với sân khấu tình yêu để tặng món quà dành cho các cháu. Xin trân trọng và kính mời. Vâng, rất là nhiều món quà ngày hôm nay liên tục đang trở về với sân khấu tình yêu. Vâng, ngày hôm nay chú cô dâu và chú rể của chúng ta gặt hái được rất là nhiều thành công đầu tiên rồi. Tình yêu son sắt mặn mà đúng không quý vị ơi, rất là tuyệt vời. Xin trân trọng và kính mời. Vâng, với rất là nhiều món quà ngày hôm nay cô dâu và chú rể của chúng ta sẽ liên tục được nhận những món quà ngày hôm nay. Giá trị con số đang nhân lên với con số nhân rất là tuyệt vời. Vâng, xin trân trọng kính mời em gái Cà Thị Tâm, xin trân trọng kính mời gia đình ông bà Hảo Hình sẽ trở về với sân khấu đi ạ. Xin trân trọng và kính mời. Vâng, xin trân trọng kính mời em gái Cà Thị Tâm và cùng ông bà Hảo Hình ạ. Xin trân trọng và kính mời.
Vâng ạ, ngày hôm nay với những món quà, với những bông hoa đồng tiền thì ngay giây phút ở đây thì có một món quà bí mật đến từ em gái Lò Thị Thảo sẽ trở về với một món quà rất là tuyệt vời bí mật. Thì xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ đặt những bông hoa tại phía trước sân khấu của mình để hai bên gia đình chúng ta đỡ mỏi tay ạ. Với những món quà ngày hôm nay chắc chúng tôi cũng đếm được chắc cũng gần 100 triệu đồng rồi đó quý vị ơi, rất là tuyệt vời. Thì ngay giờ phút ở đây thì xin trân trọng kính mời em Lò Thị Thảo sẽ trở về với món quà bí mật của mình. Xin trân trọng và kính mời, và xin trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng tay trong tay cùng với cô dâu và chú rể để xem món quà ngày hôm nay. Có một món quà rất là tuyệt vời đến từ em Thảo ngày hôm nay. Xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể. Vâng ạ, chú rể thì sẽ nhận chiếc bánh kem từ em Thảo. Đôi bà trẻ của chúng ta cùng cô dâu Thanh Biển sẽ cùng tay trong tay và rút chiếc bánh kem của mình với những món quà giá trị cho chiếc bánh kem ngọt ngào tình yêu của hai em. Xin trân trọng và kính mời, và khi chúng tôi đếm từ 3 đến 1 thì cô dâu và chú rể vâng ạ sẽ ra đốt pháo bông tình yêu của cô dâu và chú rể, minh chứng rằng sự bắt đầu tình yêu của sự son sắt, tình yêu của sự mặn mà dành cho nhau. Xin trân trọng và kính mời em Thảo sẽ người minh chứng cho tình yêu của anh chị ạ. Xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, cô dâu và chú rể sẽ cùng tay trong tay mở chiếc bánh kem, rút chiếc bánh kem của mình ra đi. Xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, tờ xanh đầu tiên rồi quý vị ơi. Vâng ạ, mong sẽ đổi màu tờ đầu tiên Polymer của mình. Xin trân trọng và kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng vâng ạ, màu xanh, tờ xanh này không phải tờ xanh 500.000 đâu ạ. Vâng ạ, tờ xanh 20. Vâng ạ, mong sẽ đổi màu đúng không ạ? Quý vị vẫn cho nó đổi sang màu đỏ, màu xanh xanh lá cây đúng không ạ quý vị ơi? Vâng ạ, một món quà rất là tuyệt vời đến từ em Thảo ngày hôm nay, rất là tuyệt vời. Cùng nhau săn ngọt sẻ bùi từ đây đúng không ạ quý vị ơi? Vâng ạ, rất là tuyệt vời, một món quà rất là ý nghĩa đúng không ạ quý vị ơi? Vâng lên một tràng tay thật lớn cho cô dâu và chú rể nào quý vị ơi. Vâng ạ, và em Thảo thì ban tổ chức chương trình chúng tôi được biết rằng là chưa có người yêu đâu ạ. Các bạn nam nữ thanh niên mà muốn tìm hiểu thì có nick của em Thảo đúng không ạ? Rất là tuyệt vời. Vâng ạ, thay lời cho cô dâu và chú rể xin cảm ơn em Lò Thảo rất là nhiều. Kính chúc em sẽ có thật nhiều sức khỏe, thành công trong cuộc sống. Và ngay giờ phút ở đây xin trân trọng kính mời chú rể sẽ đặt chiếc bánh kem về phía của bạn danh dự tình yêu số 2 của mình, và cô dâu thì sẽ nhận món quà. Vâng ạ, đồng tiền thì chắc là người ta vẫn thường viết tắt là CH đúng không ạ? Chuyển khoản, còn VH là vừa chồng chuyển khoản thì vừa cho vào két không ạ? Chắc chắn ngày hôm nay sẽ có rất là nhiều món quà giá trị. Và ngay giờ phút ở đây xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ cùng nắm tay nhau, cùng tiến đến bàn danh dự tình yêu để cùng mở những chai sâm banh tình yêu của mình dành cho nhau với sự ngọt ngào tha thiết mang màu đỏ như màu máu có tim, để hai em sẽ cùng hòa chung nhịp đập với chai rượu nồng nàn trong buổi sáng trưa ngày hôm nay. Xin trân trọng và kính mời ạ. Vâng, xin trân trọng kính mời cô dâu và chú rể sẽ mở chai sâm banh đầu tiên của mình ra. Xin trân trọng và kính mời. Vâng ạ, lắc thân mạnh đấy nào chú rể ơi, lắc thân mạnh đấy nào chú rể ơi. Vâng ạ, xin trân trọng kính mời chú rể hãy mở khóa chai sâm banh ạ. Vâng ạ, có khóa chai sâm banh chú rể say ạ. Vâng ạ, tình yêu đầu tiên ai chẳng bỗng ngỡ đúng không ạ? Vâng ạ, đây là lần đầu tiên, chắc là lần cuối cùng mà cô dâu và chú rể sẽ dành cho nhau tình yêu, và minh chứng rằng em sẽ là người vợ duy nhất của anh và anh sẽ là người chồng duy nhất của em. Xin trân trọng và kính mời. Dù hồng kết nghĩa phù thề, tình trao đồng thắm duyên về với nhau, cùng chung cho đến mai sau, thủy chung chung thủy sắc mau tình yêu. Vang lên một tràng tay thật lớn cho cô dâu và chú rể 100 năm hạnh phúc nào quý vị ơi. I got so nervous I couldn't speak in that very moment. Vâng ạ, tiếp tục chai rượu sâm banh thứ hai thì chú rể trung kiên của cô dâu Thanh Biển ơi, xin trân trọng và kính mời. Missing peace, so as long as I live I love you, will have it all you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day
để lại một nửa để trở về với bàn tiệc danh dự số 2 để rót xuống 6 chiếc ly ở dưới để kính về phía cha, phía mẹ, phía ông của phía bà của mình. Xin chào kính mời hai em tiến về phía bàn tiệc danh dự đang đặt chiếc bánh kem để cùng rót ra xuống 6 chiếc ly ở dưới để kính về phía cha, phía mẹ, phía ông, phía bà của mình. Xin chào và kính mời. Nước biển mênh mông không đong đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng không phủ kín công cha. Tầng tàu sớm hôm mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đạo làm con. Cảm ơn đến đấng sinh hành để có ngày vui hạnh phúc trọn vẹn như ngày hôm nay. Đó là niềm vui, niềm hạnh phúc lớn nhất của chúng con. Chúng thầy sẽ lấy 2 ly rượu kính về phía gia đình họ nhà gái, còn cô dâu sẽ lấy 2 ly rượu kính về phía gia đình họ nhà trai. Xin hết chồng và kính mời. Vâng, trong lúc đôi bà trẻ của chúng ta đang hiếu lý, hiếu thảo đến cha, đến mẹ, đến ông, đến bà của mình, thì xin chào kính mời quý vị sẽ cùng trở về với những chén rượu nồng nàn tại bàn tiệc của quý vị đang dành cho nhau, với những lời tâm sự, với những lời chúc, với những niềm vui đang dành cho nhau trong buổi sáng trưa trọng đại ngày hôm nay. Xin chào kính mời hai em đứng về phía trung tâm hôn trực cưới để xin chào và kính mời. Và ngay giờ phút đây xin chào kính mời quý vị quan khách thật xa trân trọng và kính mến. Chúng ta sẽ cùng dơ thật cao một chén rượu nồng nàn của mình lên để cùng uống chén rượu giao bôi cùng với cô dâu và chú rể trong buổi sáng trưa trong ngày hôm nay. Vâng ơi, trên tay lại bò mẹ bên đồng thay mình có một cái này bây giờ lại đồng cho bạn chúng hương mình muốn đồng bạn hồi hao các bạn mà lại hợp bao giờ lại khởi các bạn trên đường cả nhắc sọc cảm ơn số 7 số mềm cả nhau cả chén lẩu bay pom đừng ép bò mẹ bên đồng hồi hao ơi, hồi hao ơi, mau lẩu thế đấy hồi hao ơi. Thế mau cái lại quá, thế mau cái lại kín túm chén rồi mau tét rồi nè, bên nào lệnh lao phát thưởng bỏ cái đó bỏ mê bên đâu nữa. Cũng chuẩn bị ra thật cao đấy nào quý vị ơi. Anh em mời hào đâu rồi ạ. Ngày hôm nay có vẻ uống cho say đúng không ạ? Thời tiết ngày hôm nay có vẻ hơi nóng thì quý vị sẽ cùng nhanh chân dẻo bước trở về với những ngày niềm vui. Và chúng ta sẽ hồ một câu duy nhất thôi ạ. Hào hẳn thì nó bỏ mê bên đâu nữa. Cùng chuẩn bị nào. 3, 2, 1. Hào hẳn đó, sơ mê, sơ